Đây là chương trình Anh ngữ sinh động New Dynamic English, bài 60. Phạm Văn xin kính chào quý vị thính giả. Trong bài học này, trước hết, quý vị nghe phần đàm thoại hàng ngày. Trong đó cô Holly gọi điện thoại mời cô Sue đi xem cine ở rạp chớp bóng The Plaza. Sau đó là phần câu đố trong tuần và câu chuyện về người bạn trai tên là Boris của cô Elizabeth có tài liệu bị gián điệp kỹ nghệ lấy trộm. Và phần cuối là Functioning in Business. Xin nghe mấy chữ sẽ gặp ở phần tới. A movie theater, rạp chớp bóng, cine. An invitation, lời mời. Thanks for the invitation, cảm ơn bạn đã mời tôi. Quý vị để ý đến cách dùng chữ shall để hỏi ý kiến người đối thoại. Thí dụ, shall I open the window? Bạn có muốn tôi mở cửa sổ không? Shall we meet at the theater? Chúng ta sẽ gặp nhau ở rạp chớp bóng nhé. Daily Dialogue. A telephone invitation, Part 3. Listen to the conversation. Hello? Hi, Sue. Oh, hi, Holly. What are you doing this weekend? Not much. Would you like to go to a movie? A movie? Sure, I'd love to. Great. How about Saturday night? Yes, that's fine. There's a good movie at the plaza. What time does it start? I think it starts at 7 o'clock. That's good for me. Shall we meet at the theater? Okay. At 6:45? How about 6:30? 6:30? Okay. See you then. Thanks for the invitation. Trong phần tới, quý vị nghe và trả lời những câu hỏi về thời biểu hàng ngày của phần đông người Mỹ. Ôn lại. Schedules, thời biểu. Daily schedule, các công việc hàng ngày. Eat breakfast, ăn sáng. Eat lunch, ăn trưa. Eat dinner, ăn tối. Xin mời quý vị nghe phần kế của bài học. Question of the week. This week, we will ask questions about the schedules of most Americans. Question 1. When do most Americans eat dinner? Do they eat at 1 o'clock in the afternoon or at 6 o'clock in the evening? Do most Americans eat dinner at 1 o'clock in the afternoon or at 6 o'clock in the evening? Question 2. When do most Americans work? Do they work Monday through Friday or Monday through Saturday? Do most Americans work Monday through Friday or Monday through Saturday? Question 3. When do most Americans watch television? Do they watch television in the morning or in the evening? Do most Americans watch television in the morning or in the evening? We'll have the answers on our next show. Trong phần tới, đó là phần câu chuyện giữa bài, Story Interlude, là chuyện báo đăng tin cảnh sát, bắt 2 người về tội làm gián điệp kỹ nghệ. Story Interlude, Secret Agents, mật vụ, Secret, S-E-C-R-E-T, Agents, A-G-E-N-T-S, Secret Agents. The police arrest 2 industrial spies and Elizabeth's picture is in the newspaper. Cảnh sát bắt 2 gián điệp kỹ nghệ và có đăng hình cô Elizabeth trên báo. A newspaper story, tin tường thuật trên nhật báo. The police, cảnh sát. An industrial spy, gián điệp kỹ nghệ. Số nhiều của spy, S-P-Y, là spies, S-P-I-E-S. Quý vị nghe câu. Yesterday, the police arrested 2 industrial spies. Hôm qua, cảnh sát bắt 2 gián điệp kỹ nghệ. They were arrested for stealing important papers from the scientist Boris Bolinobal. Họ bị bắt vì ăn cắp giấy tờ quan trọng của nhà khoa học Boris Bolinobal. Quý vị nghe động từ to steal, stole, stolen, đó là động từ bất quy tắc. Steal, S-T-E-A-L, ăn cắp. Phân biệt to rob,
R-O-B, ăn trộm. Quý vị học chữ police, P-O-L-I-C-E, police, cảnh sát. Viết không có S, ở thì hiện tại dùng với động từ ở số nhiều. Thí dụ, the police arrested 2 industrial spies. Nếu số ít muốn chỉ một nhân viên cảnh sát, thì dùng a police officer. Quý vị có nghe chữ keep going, hãy đọc tiếp đi. Oh my gosh, gosh, G-O-S-H. Oh my gosh, trời đất. Tiếng tán thán, chỉ ngạc nhiên. Chữ gosh đọc chạnh từ chữ God, G-O-D, Thượng Đế. Xin mời quý vị nghe phần 3 của bài học. Well, folks, another good show. I hope. Hey, everybody, you'll never guess what happened. What? What is What it? is it? Look at this newspaper. Look at this story in the newspaper. Here, It says the police arrested 2 industrial spies. keep going, read the story. Yesterday, the police arrested 2 industrial spies. They were arrested for stealing important papers from the scientist, Boris Bolinabal. Wait a minute. Boris Bolinabal. Is that your friend Boris? Yes, that's my friend Boris. And look at the pictures. Look at the pictures in the paper. And now look at this picture of me and Boris. It is Boris. Yes, I called Boris to tell him, but he wasn't there. After the show today. The show? Oh my gosh, functioning in business. It's time for the show. After the show, I'm going to Boris's office to see if he's okay. Secret agents, can you believe that? Quiet, please. Ready for functioning in business. Cue music. Tiếp theo đây là phần Functioning in Business, Anh ngữ thương mại trung cấp. Trong đó, Mr. Graham nói về dự án mua người máy kỹ nghệ của hãng International Robotics. Phần này nói về cách hỏi lại cho chắc những dự tính. Tiếng Anh gọi là Confirming Plans, Part 3. Quý vị đã học chữ plan, P-L-A-N, là điều dự tính, là chương trình sẽ thực hiện hay dự án. Plan cũng có nghĩa như project, P-R-O-J-E-C-T, project, dự án. Xin nghe trước những chữ trong đoạn tới. Conference, hội nghị. Attend a conference, dự hội nghị. Background, bối cảnh, nguồn gốc, nguyên ủy câu chuyện. Computer parts, bộ phận máy điện tử. Electronic components, các bộ phận điện tử. Office computers, máy điện tử dùng trong văn phòng. Factory, xưởng, tương tự có chữ plant, xưởng máy. Cut cost, giảm chi phí. Improve productivity, tăng năng suất. Robot, R-O-B-O-T, người máy. An industrial robot, người máy kỹ nghệ. Confirming plans, kiểm lại cho đúng những dự tính. Refusing, cách từ chối. Seattle, đó là tên thành phố ở tiểu bang Washington, miền Tây Hoa Kỳ. Overseas, ở xứ ngoài. Quý vị cũng nghe câu Involved in business meetings and negotiations, tham gia vào những buổi họp về kinh doanh và các buổi thương lượng. Mr. Graham gives the background for her discussions with Mr. Blake. Bà Graham nói về nguồn gốc các cuộc thảo luận với ông Blake. A factory, hay là a plant, xưởng máy. A trade show, cuộc triển lãm thương mại. Quý vị nghe câu Mr. Graham is attending a conference in Seattle. Bà Graham đang dự hội nghị ở Seattle. Quý vị nghe câu giải. You were in charge of a project to construct another factory in Northern California. To construct, C-O-N-S-T-R-U-C-T, construct, tương tự. To build, xây cất. You were in charge of a project to construct another factory in Northern California. Bà chịu trách nhiệm về một dự án xây một xưởng máy khác ở phía bắc tiểu bang California. Xin mời quý vị nghe phần kế của bài học. Hello, I'm Elizabeth Moore. Welcome to Functioning in Business. Functioning in business
is an intermediate-level business English course with a focus on American business practices and culture. Today's unit is Confirming Plans, Part 3. This program focuses on refusing. Interview. On today's program, I'll be talking with Shirley Graham. Ms. Graham is attending a conference in Seattle. She'll be talking to us by phone. Welcome, Ms. Graham. Hello. Thank you for having me on your show. Can you give us a little background on the project you were working on last year? Certainly. As you know, Advanced Technologies makes computer parts. To be more specific, we make electronic components for computers. We also manufacture office computers. Where are your factories located? Our main factory is in Los Angeles, but we have smaller plants in Northern California, and we have 2 factories overseas. Last year, you were in charge of a project to construct another factory in Northern California. That's right. I wanted to find ways to cut costs and improve productivity. One way to do that was to use robots. So we needed as much information as possible about companies that made industrial robots. That's why I sent Mike Epstein to the trade show in Beijing last spring. Trong phần sắp tới, Language Variations, quý vị học thêm về những chữ đồng nghĩa, thí dụ như make và manufacture. Đồng nghĩa là làm hay là chế tạo, hay là be in charge of và be responsible for đều có nghĩa là chịu trách nhiệm, hoặc cut costs và reduce expenses đều có nghĩa là giảm chi phí, hoặc là parts và components, cả hai chữ đều có nghĩa là bộ phận. Xin mời quý vị nghe phần 5 của bài học. Variations. Listen to these variations. Advanced Technologies makes computer parts. Advanced Technologies manufactures computer components. You were in charge of a project. You were responsible for a project. I wanted to find ways to cut costs. I wanted to find ways to reduce expenses. We needed as much information as possible. We needed to find out as much as we could. That's why I sent Mike Epstein to the trade show. That's why I asked Mike Epstein to attend the trade show. Trong phần tới, Mr. Graham nói thêm về dự án mua người máy kỹ nghệ Industrial Robots của hãng International Robotics. Quý vị nghe chữ adequate, đầy đủ, maintenance, sự bảo trì, repair, sửa chữa, technical matters, những vấn đề kỹ thuật, matter là một vấn đề hay là một chuyện, after sales services, dịch vụ sau khi giao hàng như là bảo trì, sửa chữa hay huấn luyện cách dùng, maintenance, repair and training. I trust Mr. Epstein's judgment. Tôi tin ở sự phán đoán của ông Epstein. Could you be more specific? Bà nói rõ hơn được không? My main concerns, mối quan tâm chính của tôi. Once the plant is in operation, một khi xưởng máy đã chạy rồi. Quý vị nghe chữ smooth, S-M-O-O-T-H, smooth, đó là tĩnh tự, có nghĩa là trơn tru, trạng tự là smoothly. I have to be sure that things would run smoothly. Tôi phải lo cho chắc là mọi việc được điều hòa, suôn sẻ, không bị trục trặc. Interview. So you sent Mr. Epstein to Beijing to learn more about industrial robots. That's right. And that's where Mr. Epstein met Mr. Blake. Yes. Mr. Blake works for International Robotics, a Chinese company that makes industrial robots. Mr. Epstein was very impressed by their technology,
And so we agreed to meet with Mr. Blake when he came to the U.S. Had you ever done business with a Chinese company? No, we hadn't. So that was one of my main concerns. Could you be more specific? Certainly. Mike Epstein told me that the robots were of the highest quality. I'm not an engineer, so on technical matters I trust Mike's judgment. My concern was with after-sales service. Once the plant was in operation, I had to be sure that things would run smoothly. That means a good maintenance and repair program. I was concerned that a foreign company like International Robotics could not provide adequate maintenance. Mike didn't seem very worried about this, but I was very concerned. Thank you for taking the time to talk with us. It's been my pleasure. Let's take a short break. Quý vị vừa học xong bài thứ 60 trong chương trình Anh ngữ sinh động New Dynamic English. Phạm Văn xin kính chào quý vị thính giả và xin hẹn gặp lại trong bài học kế tiếp.